再敢伤前者，死！ Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 61, sau khi bắt gặp Tạp Cương, Đại Thúc cùng Linh Nhi bị đám người của Xà Xào binh đoàn gây khó, Tiêu Viêm đã liền ra tay. Nhất thời, khi hỏa diễm bạo phát, thân thể đám người kia liền nổ tung. Nhìn thấy tên tiểu tử mồm ngậm cỏ, Linh Nhi đã liền nhận ra hắn là Tiêu Viêm. Nghe vậy, vị đại thúc kia cũng giật mình. Bất chợt, hình ảnh của tên thiếu niên non nớt năm đó đã hiện ra trước mắt của ông. Thu liễm lại tâm tình, thanh âm của ông đã liền vang lên nói: "Tiêu Viêm tiểu huynh đệ, thật là ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười gật đầu. Thấy thế, sắc mặt vị đại thúc kia vui mừng, bất chợt ông quỳ rạp người xuống, sau đó thanh âm đã liền vang lên nói: "Tiêu Viêm huynh đệ, song binh đoàn huyết chiến gặp đại nạn, khẩn cầu ngài có thể xuất thủ cứu giúp, Tạp Cương này xin làm trâu làm ngựa để đền ơn." Ở bên cạnh, nhìn đại thúc quỳ xuống, Linh Nhi cũng quỳ theo, thanh âm non nớt cũng liền vang lên cầu xin Tiêu Viêm cứu giúp. Thấy tình cảnh này, Tiêu Viêm vung tay áo lên, một cỗ nhu lực liền đem hai người đứng thẳng dậy, nhẹ nhàng nói: "Là dòng binh đoàn Xà Xào sao? Thực lực bọn họ thế nào?" "Đội trưởng, bọn họ là một cường giả có thực lực lục tinh đấu linh, thực lực rất mạnh." "Lục tinh đấu linh ư? Nếu vậy, ngươi đem thứ này cất kỹ, nếu gặp nguy hiểm, hãy dùng đấu khí quán nhập vào nó và ném về phía trước, nó sẽ giúp ngươi trốn thoát. Ngọc bài này có liên hệ với ta, chỉ cần đem nó bóp nát, ta sẽ đi tới trợ giúp. Hôm nay còn có việc liền cáo từ trước, sau này nếu có cơ hội sẽ còn gặp lại." Tiêu Viêm mỉm cười, không đợi Tạp Cương hoàn hồn, thân hình run lên, trước ánh mắt kinh hãi chung quanh trong nháy mắt, thân hình liền quỷ dị tiêu tán. Nhìn theo bóng lưng đột ngột biến mất, Tạp Cương khẽ cúi đầu cảm tạ, sau đó ông liền kéo Linh Nhi chạy về phía huyết chiến dòng binh đoàn. Còn Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Mị Độ Toa chỉ trong đoạn thời gian ngắn, ba người đã phi hành tới một khu rừng. Bất chợt, ở phía xa, một hình ảnh sơn cốc xuất hiện trước mắt Tiêu Viêm, thân thể từ từ hạ xuống. Tiêu Viêm hít sâu một hơi, mặc dù cách người một khoảng cách xa như vậy, nhưng anh ấy vẫn có thể ngửi được một cỗ mùi thơm nồng đậm của thảo dược. Khẽ thở dài, ánh mắt chậm rãi đảo qua, Tiêu Viêm nhanh chóng phóng người lên, ở phía sau, Tử Nghiên cùng Mị Độ Toa cũng liền đi theo. Chỉ sau tích tắc, ba người đã dừng lại ở trước một căn nhà nhỏ, chậm rãi bước đi từng bước, ba người liền tiến về phía trước. Chứng kiến căn nhà tranh cùng tiểu y tiên năm đó, ánh mắt Tiêu Viêm có chút thổn thức, chuyện xảy ra vài năm trước bất chợt lại xuất hiện trong tâm trí. Từng ánh mắt, từng nụ cười cứ thế hiện lên, làm Tiêu Viêm không khỏi nhung nhớ. Giờ đây, anh ấy như hóa đá, thân thể cứ thế đứng im tại chỗ. Một lát sau, Tiêu Viêm mới từ trong cảm xúc nhung nhớ tỉnh táo trở lại, chậm rãi xoay chuyển thân hình, anh ấy liền cùng hai người bên cạnh bước lên những bậc thang, tiến vào bên trong căn nhà. Thế nhưng vừa bước đến cửa, ánh mắt Mị Độ Toa đột nhiên biến đổi. Khi bàn tay Tiêu Viêm chạm vào cánh cửa thì bất chợt ở phía sau, một bàn tay mềm mại trắng ngần đã nắm lấy cánh tay anh ấy và giữ lại. Ngay sau đó, thanh âm đã liền quát lên nói: "Dừng lại, trên cửa có kịch độc." Nghe vậy, tất cả mọi người đều giật mình. Đôi mắt híp lại, tay áo vừa động, một cỗ kình phong mãnh liệt xuất ra, Mị Độ Toa liền đem cửa phòng kia đánh văng. Nhưng cửa phòng bị phá vỡ, ánh mắt Tiêu Viêm đảo qua một lượt, thế nhưng bên trong căn nhà nhỏ cũng không có nửa bóng người. Thế vậy, Mị Độ Toa đã liền nói: "Không nên vào phòng, nơi này có rất nhiều độc tố độc tính rất mạnh, một khi dính vào sẽ cực kỳ phiền toái." Nghe những lời này, Tiêu Viêm giật mình, bất chợt thanh âm ấy đã liền vang lên nói: "Nếu các hạ đã không muốn xuất hiện, ta sẽ đem căn nhà này hủy đi." "Hủy sao? Nếu vậy thì ba người các ngươi cũng vĩnh viễn ở lại chỗ này đi." Dứt lời, một thân ảnh áo đen cũng liền xuất hiện bên trong sơn cốc. Thấy vậy, Mị Độ Toa liền cất lời đáp: "Lưu lại sao? Chưa có người có đủ tư cách nói những lời này với bản vương." Dứt lời, cánh tay chợt động, Mị Độ Toa đã liền phóng ra một đạo công kích mạnh mẽ hướng về phía nữ nhân bịt mặt kia đánh tới. Đối diện với nó, bàn tay nữ nhân áo đen khẽ động, một màn chắn đã liền xuất hiện. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, kinh khí nổ vang làm nơi đây rung động kịch liệt. Sau đó, thân ảnh nữ nhân kia hiện lên ngày càng rõ ràng hơn. Bất chợt, thanh âm của nàng ta đã liền vang lên nói: "Trong vòng 10 cái hô hấp rời khỏi sơn cốc, nếu không, chết." Hôm nay mặc kệ ngươi đi hay là ở, cái mạng này bổn vương chắc chắn muốn rồi." Dứt lời, thân hình khẽ động, Mị Độ Toa đã liềm vọt thẳng về phía trước. Thấy thế, nữ nhân bịt mặt kia cũng động thân, một luồng năng lượng màu tím đen đã liền tạo thành một vũng xoáy bao phủ khắp nơi này. Còn Mị Độ Toa lấy tốc độ kinh người, chỉ trong tích tắc, nàng cũng đã lao tới vũng xoáy kia. Thế nhưng, vừa khi nàng tới gần, nữ nhân bịt mặt cũng biến đổi. Ngay lập tức, từ trong lốc xoáy, một luồng năng lượng cực kỳ mạnh mẽ đã liền phóng ra. Thấy vậy, trường kiếm trong tay xuất hiện, Mị Độ Toa điểm phá tan công kích đang lao tới. Sau đó, nhanh chóng tăng tốc, nàng liền lao tới người nữ nhân kia và cùng cô ta giao chiến hết sức quyết liệt. Giữa không trung, hai đạo thân ảnh như tia chớp chỉ trong tích tắc đã va chạm hàng chục lần, hai thanh kiếm nhanh như chớp va chạm với nhau.
Bóng người mơ hồ bay vút, trên vách núi kia, đá vụn bay tứ tung, tường khe nứt nhỏ nhanh chóng lan tràn ra trên vách núi. Mỗi lần hai người đánh tới, kinh khí lại ầm ầm bạo phát, làm nơi đây rung động mãnh liệt. Nhìn hai đạo thân ảnh va chạm, Tiêu Viêm thanh âm nghi hoặc vang lên nói: người này là ai? Không ngờ có thể cùng Mỹ Độ Toa khó phân thắng bại. Đúng vậy, có thể cùng Thải Lân tỷ đánh lâu như vậy cũng rất mạnh. Hơn nữa, mùi trên người của hắn sau khi ngửi thấy thật chóng mặt. Nghe vậy, Tiêu Viêm ngẩn ra, phát hiện kịch độc, thanh âm liền vang lên quát: Tử Nghiên, tạm thời không cần tiếp tục hô hấp. Đợi ta ở chỗ này, không nên động lung tung. Dứt lời, lấy hỏa diễm bao phủ lấy cơ thể, Tiêu Viêm liền dùng nó xua tan đi kịch độc xung quanh nơi này. Còn trên bầu trời, hai thân ảnh vẫn đang liên tiếp va chạm, trong một đòn mạnh mẽ tung ra, cả hai người đều bị chấn ngược lại phía sau. Thế nhưng ngay khi hai người tách ra, Tiêu Viêm đã liền ra tay, mang theo hỏa diễm nóng cháy, anh ấy liền đánh về phía trước. Tuy nhiên, người kia rất nhanh đã tránh né, đòn công kích kia vì thế cũng đi chệch hướng. Thế vậy, thanh âm Tiêu Viêm chợt vang lên nói: rốt cuộc các hạ là ai? Rời đi nơi này. Vị bằng hữu, tại hạ Tiêu Viêm, nơi này khi xưa ta cùng với một vị bạn tốt của ta tìm được, chủ nhà ở đây cũng không phải là ngươi. Tiêu Viêm? Nhắc đến cái tên này, vị nữ nhân bịt mặt kia bất chợt dừng lại, còn Mỹ Độ Toa nghe những lời vô nghĩa, thanh âm bất chợt vang lên nói: ngươi nói nhảm cái gì vậy? Tên độc vật này mặc dù quỷ dị nhưng mà bổn vương muốn lấy mạng hắn cũng không khó. Còn Tiêu Viêm, thanh âm lại một lần nữa nhìn nữ nhân áo bảo đen nói: không biết tên họ của các hạ là gì, có thể Tiêu Viêm đã nghe nói qua. Nghe vậy, nữ nhân kia đột nhiên quay đầu lại, thanh âm vang lên nói: hai người các ngươi có thể kháng độc, nhưng tiểu cô nương ở phía dưới kia thì lại không. Đây là giải dược có thể giải được độc trong cơ thể, nơi này là của ngươi cùng bằng hữu của ngươi tìm được, ta trả cho ngươi. Dứt lời, đạo ảnh kia cũng liền phóng đi khỏi nơi này. Giật mình, Tiêu Viêm thanh âm hốt hoảng gọi theo nói: Tiểu Y Tiên, là ngươi? Nghe vậy, thân ảnh áo đen kia bất chợt dừng lại, nhìn về phía Tiêu Viêm một lần, sau đó thân ảnh áo bảo đen liền chìm vào hư không. Mang theo ánh mắt có chút luyến tiếc, Tiêu Viêm nhìn theo bóng dáng vừa rời đi không chớp mắt, phải mất một hồi lâu anh ấy mới tỉnh táo lại. Chậm rãi quan sát, mọi người liền thấy kịch độc xung quanh nơi này đã tiêu tán, bầu không khí trong lành đã trở lại bình thường. Thế vậy, hai người Tiêu Viêm cùng Mỹ Độ Toa liền chạy lại chỗ của Tử Nghiên. Nhưng trong bắt lấy cánh tay, Tiêu Viêm liền đưa đấu khí vào cơ thể nàng. Nhìn thấy cử động của Tiêu Viêm, Mỹ Độ Toa hỏi nhỏ nói: thế nào rồi? Tìm không thấy chỗ không phù hợp, xem ra độc khí kia che giấu rất sâu đậm, cũng không biết độc tính như thế nào. Tên kia một thân độc tính ngay cả ta cũng có chút kiêng kỵ, huống chi Tử Nghiên, làm sao bây giờ? Nghe vậy, Tiêu Viêm chần chừ, suy nghĩ một hồi, anh ấy liền đưa thuốc giải vào trong miệng Tử Nghiên để nàng nuốt lấy. Và quả nhiên, thuốc giải thật sự có tác dụng, chỉ sau một đoạn thời gian ngắn, Tử Nghiên đã nhanh chóng tỉnh táo trở lại. Thế vậy, Tiêu Viêm cùng Mỹ Độ Toa vui mừng, chậm rãi đứng lên, trong lòng tràn đầy nghi hoặc. Tiêu Viêm thầm nghĩ, không biết mấy năm nay Tiểu Y Tiên đến tột cùng đã trải qua cái gì, thực lực nàng trở nên vô cùng mãnh liệt, ngay cả Mỹ Độ Toa cũng phải kiêng kỵ. Dùng sức lắc đầu, đem suy nghĩ trong đầu dứt bỏ, Tiêu Viêm chậm rãi đi về hướng túp lều nhỏ, sau đó liền khu trừ độc tố lưu lại xung quanh nơi này. Cuối cùng, khi mọi thứ xong xuôi, giận do Tử Nghiên và Mỹ Độ Toa không được phá phách, sau đó Tiêu Viêm cũng liền ngồi xuống tiến hành luyện chế đan dược. Đến đây thì hết tập 62/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.